Tiếp tục cập nhật những diễn biến mới nhất trong mối quan hệ Tây Ba giữa Trung Quốc, Mỹ và Đài Loan. Sau khi ông Biden phát biểu rằng Mỹ và Trung Quốc đã đồng ý thực hiện thỏa thuận Đài Loan, Thượng nghị sĩ Mỹ lên tiếng yêu cầu ông Biden làm rõ thỏa thuận này là thỏa thuận nào. Ông Biden cần giải thích rõ để Trung Quốc không có cái cớ mà xuyên tạc. Trong khi đó, Đài Loan tuyên bố đã sẵn sàng đóng vai trò quan trọng trong việc đảm bảo sự ổn định ở Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương. Tại Mỹ, để ngăn việc chính phủ bị giải tán, Thượng viện đã thông qua dự luật tạm thời nâng trần nợ công. Trong một động thái bất ngờ, Nga gửi lời mời đàm phán đến phái đoàn Taliban. Tân Thủ tướng Nhật Bản thề chấm dứt khủng hoảng Covid-19, bảo vệ lãnh thổ. Hàn Quốc tiếp tục tìm cách thúc đẩy quan hệ với Triều Tiên. Các thông tin đáng chú ý khác, Trung Quốc phát hành sách trắng về bảo tồn đa dạng sinh học. Hàn Quốc nâng mục tiêu cắt giảm khí nhà kính lên 40% đến năm 2030. Giải Nobel Hòa bình 2021 thuộc về hai nhà báo đến từ Philippines và Nga. Quý vị đang cùng đến với FBNC Thế giới hôm nay. Chào quý vị, tôi là Quang Huy và quý vị đang cùng theo dõi FBNC Thế giới hôm nay. Thưa quý vị, vào ngày 7 tháng 10 vừa qua, Thượng nghị sĩ Đảng Cộng hòa Marco Rubio đã gửi cho Tổng thống Mỹ Joe Biden một lá thư, trong đó thúc giục ông Biden làm rõ những bình luận của mình liên quan đến thỏa thuận Đài Loan và không để cho Trung Quốc xuyên tạc về bất cứ thỏa thuận nào liên quan đến hòn đảo. Trong bức thư gửi đến Tổng thống Joe Biden, Thượng nghị sĩ Đảng Cộng hòa Marco Rubio viết, nhận xét của ông rằng Mỹ và Trung Quốc sẽ tuân theo thỏa thuận Đài Loan đã khiến nhiều người bối rối vì không biết chính xác ý ông là gì. Sau khi ông Biden đưa ra bình luận này, người phát ngôn Nhà Trắng Jen Psaki đã giải thích rằng ngụ ý của ông Biden là Mỹ sẽ tuân theo đạo luật quan hệ Đài Loan chính thức TRA, nhưng cho đến nay vẫn chưa có tuyên bố chính thức nào về ý nghĩa thực sự của thỏa thuận Đài Loan. Ông Rubio viết, tôi rất hy vọng rằng thứ mà ông muốn nhắc đến là 3 hiệp định được Mỹ và Trung Quốc ký kết từ năm 1972 đến năm 1982 nhằm thiết lập quan hệ ngoại giao và đưa ra những tuyên bố nhất định liên quan đến Đài Loan. Như ông đã biết, các thỏa thuận này đã xây dựng các điều khoản một cách cẩn thận để ngăn chặn bất kỳ sự chấp nhận nào của Mỹ đối với yêu sách lãnh thổ của Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa đối với Đài Loan. Gần đây, máy bay quân sự Trung Quốc đã liên tục thực hiện các cuộc xâm nhập quy mô lớn vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Loan. Ông Rubio cho rằng Trung Quốc đã âm thầm phá hoại các tuyên bố trong các thỏa thuận liên quan đến Đài Loan từ lâu. Ông Rubio nhấn mạnh, nếu Trung Quốc cố gắng giành quyền kiểm soát Đài Loan bằng vũ lực, họ chắc chắn sẽ tìm cách xuyên tạc các thỏa thuận này để khẳng định rằng Mỹ không có quyền can thiệp hay bảo vệ người dân Đài Loan. Do đó, ông Rubio cho rằng Mỹ không có cửa để động vào Đài Loan nếu Trung Quốc cố tình hiểu sai các cam kết. Ông Rubio yêu cầu ông Biden làm rõ rằng ông đang đề cập đến thỏa thuận nào khi nói đến thỏa thuận Đài Loan và liệu có một thỏa thuận mới nào liên quan đến Đài Loan hay không. Mới đây, trong một bài phát biểu khai mạc tại diễn đàn Yusan, nhà lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn cho biết rằng hòn đảo này sẵn sàng đảm nhận vai trò quan trọng hơn, đồng thời sẽ làm việc với các nước Đông Nam Á để đảm bảo sự ổn định tại khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương. Trong bài phát biểu khai mạc tại diễn đàn Yusan, nhà lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn cho biết hòn đảo này sẵn sàng làm việc tích cực với các đối tác cùng chí hướng để đảm bảo sự phát triển của khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Bà cho biết kể từ năm 2016, chính sách hướng Nam của Đài Loan được mở ra để thúc đẩy sự thịnh vượng trong khu vực, thương mại, giáo dục, cũng như hợp tác công nghệ và y tế với các nước Đông Nam Á, Úc và New Zealand. Tuy nhiên, bà Thái cũng cho biết thêm, cũng có những căng thẳng và mâu thuẫn mang tính hệ thống có thể tác động đến an ninh khu vực và nền kinh tế toàn cầu nếu không được xử lý đúng cách. Về vấn đề này, bà Thái khẳng định Đài Loan hoàn toàn cam kết sẽ hợp tác với các bên trong khu vực để đảm bảo sự ổn định. Nhà lãnh đạo Đài Loan nhấn mạnh sự thịnh vượng chung đòi hỏi một môi trường hòa bình, minh bạch và cởi mở, đồng thời nói thêm rằng hòn đảo không muốn đối đầu quân sự mà sẽ làm bất cứ điều gì cần thiết để bảo vệ tự do và nền dân chủ của mình. Nhân cơ hội này, bà Thái Anh Văn tiếp tục khẳng định Đài Loan là một hình mẫu của nền dân chủ và có thể là một phần để tìm ra giải pháp cho các vấn đề toàn cầu. Trong một động thái bất ngờ, đại diện đặc biệt của Tổng thống Nga Vladimir Putin về Afghanistan, ông Jamil Kabulov, mới đây cũng đã cho biết nước này sẽ gửi lời mời đại diện của Taliban tới Moscow để dự các cuộc đàm phán quốc tế vào ngày 20 tháng 10 tới đây. Mới đây, khi trả lời cho câu hỏi của các nhà báo Nga về việc liệu đại diện của lực lượng Taliban có được mời tham dự các cuộc đàm phán liên quan đến Trung Quốc, Ấn Độ, Iran và Pakistan hay không, đại diện đặc biệt của Tổng thống Nga Vladimir Putin về Afghanistan, ông Jamil Kabulov đã trả lời ngắn gọn là có.
Các cuộc đàm phán sẽ diễn ra sau hội nghị thượng đỉnh G20 tại Afghanistan vào ngày 12 tháng 10. Mục đích là để giúp nước này tránh được một thảm họa nhân đạo sau khi lực lượng Taliban lên nắm quyền tiếp quản. Ông Kabulov cũng được hỏi rằng liệu Nga có cung cấp viện trợ cho Afghanistan, nơi vừa được Liên Hiệp Quốc cảnh báo rằng có nguy cơ xảy ra cuộc khủng hoảng nhân đạo hay không. Ông trả lời rằng Nga sẽ làm việc này nhưng vẫn chưa lên kế hoạch cụ thể. Cũng liên quan đến Nga, vào ngày 7 tháng 10 vừa qua, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga bà Maria Zakharova cũng đã lên tiếng cảnh báo Anh không nên xúi giục một cuộc chạy đua vũ trang trên không gian mạng. Bình luận này được đưa ra sau khi Bộ trưởng Quốc phòng Anh Ben Wallace đã nhấn mạnh London sẽ tiến hành các cuộc tấn công mạng nhằm vào các quốc gia thù địch có mục đích gây hại tới Anh, trong đó có Nga. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga bà Maria Zakharova mới đây đã lên tiếng cảnh báo: "Chúng tôi kêu gọi các phe đối địch không nên mất kiểm soát và xúi giục một cuộc chạy đua vũ trang mạng mới." Phát ngôn này được cho là để nhắm vào Anh sau khi Bộ trưởng Quốc phòng nước này ông Ben Wallace nhấn mạnh London sẽ tiến hành các cuộc tấn công mạng nhằm vào các quốc gia thù địch có mục đích gây hại tới Anh, trong đó có Nga. Bà Zakharova nói thêm, trong nhiều năm qua, ý tưởng về sự cần thiết phải tăng cường các biện pháp tấn công trên không gian thông tin và không gian mạng đã hiện lên trong tiềm thức của nhiều nước thành viên thuộc Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO, với cái cớ đối phó với các mối đe dọa được cho là xuất phát từ đất nước chúng ta. Bà Zakharova nhấn mạnh, Nga từ trước đến nay luôn phản đối quân sự hóa không gian thông tin, đồng thời ủng hộ việc sử dụng công nghệ thông tin và liên lạc vì duy nhất mục đích hòa bình. Bà nói thêm, đây là ưu tiên của chúng tôi. Chúng tôi thường xuyên đề nghị tiến hành tham vấn song phương cấp chuyên viên với các đối tác, nhất là đối tác Anh. Tuy nhiên, London lại đưa ra những tuyên bố thù địch, gây hấn và không cân xứng, cũng như giận dữ vô căn cứ, thay vì tiến hành các cuộc tiếp xúc chuyên viên mang tính xây dựng. Bà nhấn mạnh, Moscow đề nghị hợp tác về một loạt các vấn đề an ninh, thông tin quốc tế ở diện rộng, thay vì viện tới phát ngôn gây hấn. Tại Mỹ, vào sáng ngày 8 tháng 10, Thượng viện cũng đã phê chuẩn dự luật tạm thời nâng mức trần nợ công của chính phủ liên bang, qua đó tránh nguy cơ vỡ nợ vào cuối tháng này. Tuy nhiên, các thượng nghị sĩ vẫn để ngỏ quyết định về một giải pháp lâu dài hơn cho đến đầu tháng 12. Sau nhiều tuần tranh luận giữa các đảng, dự luật đã được thông qua với 50 phiếu thuận và 48 phiếu chống. Theo đó, tăng mức trần nợ công 28.400 tỷ đô la của Mỹ hiện nay thêm 480 tỷ đô la. Nâng giới hạn nợ lên mức 28,9 ngàn tỷ đô la. Dự luật sẽ chỉ có hiệu lực đến ngày 3 tháng 12, ngày mà ngân sách cho hầu hết các chương trình liên bang cũng hết hạn, theo một biện pháp tạm thời được thông qua hồi đầu tháng này. Trong 8 tuần tới, Quốc hội Mỹ sẽ phải giải quyết hai thách thức. Một là phải nhất trí về kế hoạch chi tiêu công cho đến tháng 9 2022, bao gồm từ các chương trình giáo dục và đối ngoại đến các quỹ tài chính để thực thi các biện pháp nhập cư và an ninh sân bay. Hai là phải tìm cách tránh nguy cơ vỡ nợ. Dự luật được Thượng viện thông qua hiện đã được chuyển đến Hạ viện, nơi dự kiến sẽ được dễ dàng thông qua. Chủ tịch Hạ viện Nancy Pelosi trước đó cho biết bà sẽ triệu tập lại các thành viên của Hạ viện để bỏ phiếu về biện pháp này, mặc dù không nói rõ thời gian cụ thể. Trong khi đó, tại Nhật Bản, trong bài phát biểu về chính sách đầu tiên của mình tại Quốc hội, Thủ tướng Fumio Kishida hôm thứ Sáu ngày 8 tháng 10 cho biết ông sẽ nỗ lực hết sức để đưa Nhật Bản thoát khỏi cuộc khủng hoảng Covid-19, đồng thời bảo vệ lãnh thổ và đảm bảo an ninh cho người dân nước này. Vào thứ Hai ngày 4 tháng 10, ông Fumio Kishida đã đảm nhận vị trí Thủ tướng Nhật Bản thay thế cho ông Yoshihide Suga, người phải chịu sự chỉ trích rộng rãi vì không xử lý được đại dịch Covid-19. Tuy nhiên, trong tháng này, số ca mắc hàng ngày đã giảm bớt và tình trạng khẩn cấp do dịch cũng được dỡ bỏ. Trong bài phát biểu trước Hạ viện thì ông Kishida nhắc lại quyết tâm vượt qua lạm phát và cho biết là ông sẽ thúc đẩy bằng cách nới lỏng tiền tệ mạnh mẽ, chi tiêu tài khóa khẩn trương và triển khai các chiến lược tăng trưởng. Ông cũng cam kết sẽ trả tiền mặt cho những người được gọi là lao động không thường xuyên, các gia đình có trẻ em và những người đang phải vật lộn để kiếm sống về đại dịch. Về an ninh quốc gia và đối ngoại thì ông Kishida cho biết ông sẽ bảo vệ hòa bình và ổn định của Nhật Bản. Về quan hệ với nước láng giềng Trung Quốc, ông cho biết việc xây dựng quan hệ ổn định và duy trì đối thoại là quan trọng, nhưng Nhật Bản sẽ tìm cách thực hiện hợp lý hơn nếu cần thiết. Liên quan đến mối quan hệ liên triều, vào ngày 7 tháng 10 vừa qua, khi trao đổi trực tuyến với ông Jim Rogers, một nhà đầu tư nổi tiếng, Bộ trưởng Thống nhất Hàn Quốc Lee In-jong cũng đã nhấn mạnh sự cần thiết của một thỏa thuận mới New Deal, phiên bản Hàn Quốc,
cho việc mở rộng hợp tác liên triều. Ông Lee cũng đã nhấn mạnh rằng nếu hợp tác kinh tế giữa hai miền Triều Tiên phát triển thành một thỏa thuận hòa bình mới, điều đó sẽ mở đường cho một bước nhảy vọt mới của nền kinh tế Hàn Quốc. Ông Rogers cũng đã thể hiện đồng tình với tầm nhìn của ông Lee và nhấn mạnh trao đổi liên triều sẽ có lợi cho tất cả mọi người và sẽ mang lại những cơ hội mới. Ông cũng chỉ ra rằng thế giới sẽ chú ý đến Hàn Quốc nếu như hai miền Triều Tiên được thống nhất và nhấn mạnh việc sẽ có thêm nhiều công ty đầu tư vào Triều Tiên. Chuyển sang một số thông tin về dịch bệnh. Thưa quý vị, vào ngày 7 tháng 10 vừa qua, thì Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Anh Grant Shapps cũng đã thông báo rằng nước này sẽ hủy bỏ các yêu cầu kiểm dịch khắt khe đối với du khách đến từ 47 quốc gia và vùng lãnh thổ hiện nằm trong danh sách đỏ, trong đó có Nam Phi và Thái Lan, đồng thời nới lỏng các quy định đối với một số nước, trong đó có Ấn Độ và Thổ Nhĩ Kỳ. Ngành du lịch của Anh đã thiệt hại nặng nề sau khi các hạn chế đi lại được áp dụng một cách chặt chẽ để ngăn chặn sự lây lan của đại dịch, nhất là việc ngăn không cho công dân Anh ra nước ngoài, cũng như không cho công dân nước ngoài nhập cảnh. Nhiều quốc gia có mức độ lây nhiễm cao đã bị đưa vào danh sách đỏ, yêu cầu du khách phải tự cách ly 10 ngày trong khách sạn. Thêm vào đó, chi phí cho các xét nghiệm PCR và các xét nghiệm khác thường tốn kém hơn cả chi phí của chuyến bay. Các hãng hàng không lớn như là Ryanair và EasyJet cho rằng các hạn chế nghiêm ngặt này đã làm trì hoãn đà phục hồi của ngành hàng không, khiến cho ngành này bị tụt hậu so với các nước châu Âu. Theo quy định mới của chính phủ Anh thì có 7 quốc gia sẽ vẫn nằm trong danh sách đỏ, trong đó có Colombia, Ecuador, Panama và Venezuela và 3 quốc gia khác. Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Anh Grant Shapps cũng cho biết đã nới lỏng các quy định đối với các quốc gia như là Ấn Độ, Thổ Nhĩ Kỳ và Ghana. Ông Shapps cho biết việc khôi phục niềm tin của người dân vào du lịch là chìa khóa để xây dựng lại nền kinh tế. Với tình trạng phân bổ vaccine ngừa Covid-19 thiếu đồng đều trên thế giới như hiện nay, Liên Hiệp Quốc mới đây cũng đã kêu gọi 8 tỷ đô la Mỹ nhằm thực hiện tiêm phòng cho 40% dân số thế giới vào cuối năm nay. Trong một cuộc họp báo, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres nhấn mạnh, bất bình đẳng về vaccine là đồng minh tốt nhất của đại dịch COVID-19. Nó thúc đẩy sự phát triển và lan rộng của virus, khiến thế giới có thêm hàng triệu ca tử vong và kéo dài thời gian suy thoái kinh tế, tiêu tốn hàng ngàn tỷ đô la Mỹ. Hướng tới sự công bằng về vaccine, ông Guterres kêu gọi nguồn hỗ trợ 8 tỷ đô la Mỹ để hoàn thành thực hiện mục tiêu tiêm chủng cho 40% dân số thế giới vào cuối năm nay, trong bối cảnh Tổ chức Y tế Thế giới WHO đề ra kế hoạch tiêm vaccine cho 70% dân số đến giữa năm 2022. Cũng trong dịp này, Tổng thư ký Liên Hiệp Quốc còn đề nghị nhóm 20 nước phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới đưa ra cam kết cả thế giới đều được tiêm chủng tại hội nghị thượng đỉnh của G20 ở Rome vào cuối tháng này. Tiếp theo cũng sẽ là các thông tin về môi trường. Quý vị thân mến, Văn phòng Thông tin Quốc vụ viện Trung Quốc vào ngày 8 tháng 10 đã phát hành sách về bảo tồn đa dạng sinh học ở nước này, cũng như là cách thức để đạt được các mục tiêu đã đề ra về môi trường và sinh thái. Sách trắng có tiêu đề Bảo tồn đa dạng sinh học ở Trung Quốc vừa được công bố hôm 8 tháng 10 nêu rõ Trung Quốc bảo tồn đa dạng sinh học bằng các biện pháp sáng tạo và cập nhật, hình thành một mô hình bảo tồn đa dạng sinh học mới. Đây là sách trắng về bảo tồn đa dạng sinh học đầu tiên mà chính phủ Trung Quốc phát hành. Văn kiện dài 14.000 chữ bao gồm 3 phần, lời nói đầu, phần chính và phần kết. Dựa trên tư tưởng văn minh sinh thái của Chủ tịch nước Tập Cận Bình, văn kiện này thảo luận về các chính sách nguyên tắc, cách tiếp cận, những sự tiến bộ và đóng góp của Trung Quốc trong công tác bảo tồn đa dạng sinh học. Sách trắng về bảo tồn đa dạng sinh học của Trung Quốc cũng trình bày chi tiết các sáng kiến hành động và đóng góp của nước này trong việc đưa chủ nghĩa đa phương vào hành động, cũng như nêu bật tầm quan trọng của hợp tác đa dạng sinh học trên toàn thế giới. Vào thứ Sáu, ngày 8 tháng 10 vừa qua, thì chính phủ Hàn Quốc cho biết sẽ nâng mục tiêu giảm khí nhà kính từ 26,3% lên 40% vào năm 2030. Đây là một phần của nỗ lực đạt được mức độ trung hòa carbon vào năm 2050. Vào tháng 6, Quốc hội Hàn Quốc đã thông qua bản sửa đổi về đóng góp do quốc gia tự quyết định NDC về cắt giảm khí thải và sẽ được chính thức giới thiệu tại Hội nghị về biến đổi khí hậu của Liên Hiệp Quốc tổ chức tại Glasgow vào tháng 11 tới. Tiếp đó, thì kế hoạch cụ thể của chính phủ Hàn Quốc cũng sẽ được trình bày tại Liên Hiệp Quốc vào tháng 12. Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in đã đề xuất một thỏa thuận xanh mới nhằm giúp nước này nhanh chóng thoát khỏi đại dịch Covid-19, đồng thời đạt mục tiêu kéo giảm mức khí thải xuống bằng không vào năm 2050. Theo chính phủ Hàn Quốc, bản NDC sửa đổi đặt ra mục tiêu rất táo bạo nếu so với các quốc gia khác.
Ngày 8 tháng 10, Jun Eun-chang, Chủ tịch Ủy ban về trung hòa khí carbon của Tổng thống Hàn Quốc phát biểu, "Tôi tin rằng chúng ta đang sống trong một kỷ nguyên chưa từng có so với trước đây." Ông cũng lưu ý, các báo cáo đánh giá từ Ủy ban Liên Chính phủ về biến đổi khí hậu IPCC kết luận rằng bầu khí quyển hiện tại mà loài người đang sống có nồng độ CO2 chạm mức kỷ lục trong ít nhất 2 triệu năm. Các nhóm hoạt động vì môi trường đã hoan nghênh tuyên bố của Hàn Quốc về cắt giảm khí thải, song cũng cho rằng những mục tiêu này vẫn còn ở mức thấp. Một trong số đó là tổ chức những giải pháp cho khí hậu có trụ sở tại thủ đô Seoul. Tổ chức này cho biết những mục tiêu của Hàn Quốc vẫn chưa đáp ứng được những mục tiêu trong thỏa thuận Paris về chống biến đổi khí hậu và vẫn phụ thuộc nhiều vào những sự cắt giảm từ nước ngoài. Người đứng đầu nhóm vận động này cho biết Hàn Quốc cần giảm mức phát thải trong nước xuống ít nhất 50% vào năm 2030 để đạt được sự công bằng theo tỷ lệ giữa các nước theo thỏa thuận Paris. Hàn Quốc đang tụt hậu, nhiều nền kinh tế tiên tiến khác đều đang cam kết giảm ít nhất một nửa mức phát thải vào cuối thập kỷ này. Chuyển sang một số thông tin đáng chú ý khác, vào ngày 8 tháng 10 vừa qua, Ủy ban Giải Nobel Na Uy tuyên bố Giải Nobel Hòa bình năm 2021 thuộc về nhà báo Maria Ressa, người Mỹ gốc Philippines, và nhà báo Nga Dmitry Muratov. Họ được trao giải vì những hoạt động liên quan tới sự tự do báo chí. Bà Maria Angelita Ressa là một nhà báo nổi tiếng gốc Philippines và là đồng sáng lập đồng thời là giám đốc điều hành của tờ Krafler. Trong khi đó, thì ông Dmitry Muratov là chủ biên của tờ báo tiếng Nga Novaya Gazeta. Ông nổi tiếng với những bài báo chống tham nhũng và bảo vệ nhân quyền. Hai nhà báo này đã đạt giải Nobel Hòa bình năm nay vì những nỗ lực của họ trong việc bảo vệ tự do ngôn luận. Theo Ủy ban Nobel Na Uy, thì tự do ngôn luận là điều kiện tiên quyết cho nền dân chủ và hòa bình. Giải thưởng cho người đoạt Nobel Hòa bình bao gồm một huy chương vàng, bằng chứng nhận và một tấm séc trị giá 1,1 triệu đô la Mỹ. Giải Nobel Hòa bình được tổ chức lần đầu tiên vào năm 1901 và cho tới nay đã có tổng cộng 101 giải được trao. Thay vì đóng cửa các quán ăn khác trong bối cảnh nước lũ dâng cao, thì một cửa hàng lẩu ở Thái Lan đã khiến cộng đồng địa phương chú ý vì vẫn hoạt động phục vụ khách ngồi ăn ngay giữa dòng nước lũ. Antitipan Jutimanen, chủ nhà hàng Jalvraya Antiki Coffee, đã biến bất lợi thời tiết thành cơ hội kinh doanh tuyệt vời. Không giống với những nơi khác, quán ăn của Antitipan Jutimanen vẫn hoạt động bất chấp dòng nước lũ đang tràn ra các con đường do triều cường sông Jalvraya dâng cao. Tôi không nghĩ đây sẽ là một cơ hội tuyệt vời đến vậy. Họ không chỉ thích bầu không khí, món lẩu nóng hổi nghi ngút khói hay khung cảnh hoàng hôn trên sông Jalvraya, mà nước lũ cũng trở thành yếu tố độc đáo. Tôi cảm thấy mình thật may mắn vì khách hàng của tôi thích điều này. Tại nhà hàng hiện đang sốt ở Thái Lan, thực khách sẽ ngồi thưởng thức món ăn trên ghế gỗ, chân ngập trong nước lũ, đôi khi họ phải vội vàng đứng lên để tránh những đợt sóng ập vào. Đây không chỉ là một thử thách vừa ăn vừa tránh lũ, mà còn mang đến cho thực khách một trải nghiệm mới lạ, có 102. Theo truyền thông nhà nước Triều Tiên, KCNA cũng đã đưa tin vào ngày 7 tháng 10 vừa qua, triển lãm mỹ thuật quốc gia đã được khai mạc tại thủ đô Bình Nhưỡng, đánh dấu kỷ niệm 30 năm ngày xuất bản tác phẩm On Fire Art của cố lãnh đạo Kim Jong-un. Theo đoạn video do KCNA đưa tin cung cấp, thì các du khách đang đến thưởng thức các tác phẩm nghệ thuật tại nhà triển lãm Okryu, và hàng trăm tác phẩm nghệ thuật bao gồm tranh vẽ trên sơn dầu, tác phẩm điêu khắc và thủ công mỹ nghệ của Triều Tiên đã được trưng bày tại đây. Hầu hết các tác phẩm đều lấy cảm hứng dựa trên tư tưởng Juche và lý thuyết của đảng cầm quyền. Triển lãm này sẽ diễn ra đến hết ngày 31 tháng 10. Ukraine Skyop Airlines, một hãng hàng không Ukraine, đã quyết định chấm dứt giày cao gót với bút chì và áo sơ mi bó sát sau khi tiếp nhận ý kiến phản hồi từ các tiếp viên về đồng phục của họ. Đồng phục mới dành cho tiếp viên được thay đổi, gồm giày thể thao, áo vest cùng quần ống rộng màu cam và khăn lụa. Giày cao gót rất đẹp, nhưng chân tôi bị đau và sưng tấy vào mỗi cuối chuyến bay. Giày thể thao là một sự thay thế hoàn toàn tuyệt vời. Nó khiến tôi vô cùng thoải mái. Mặc dù chân tôi bị sưng trong suốt chuyến bay, nó cũng sẽ chỉ gây ra ít sự khó chịu. Ngoài những thay đổi về trang phục, Ukraine Skyop Airlines cũng đã quyết định loại bỏ những gì mà họ gọi là yếu tố bảo thủ, kể cả việc búi tóc chặt hoặc cột cao sẽ được thay bằng tóc thắt bím. Một người khởi nghiệp của Nigeria mới đây cũng đã cho ra đời một hệ thống có thể tận dụng các lớp xe cũ được thải ra hàng ngày bằng cách chế tạo lại thành những tấm lót sàn nhà rất tiện dụng, thậm chí có thể dùng thay cho gạch.
Nữ doanh nhân Alvaro Labo Grunsigui, một phụ nữ Nigeria và là nhà sáng lập, giám đốc điều hành của Fetal Waste Management Recycle. Đây là một nhà máy tái chế, biến những lớp xe cũ vốn bị bỏ đi và bán phá giá thành những vật liệu có ích như gạch lát sân chơi cùng nhiều loại hàng hóa khác. Trao đổi với hãng tin Reuters tại nhà máy ở thành phố Ibadan, Tây Nam Nigeria, nữ doanh nhân cho biết động lực để bà thành lập cơ sở này chính là mong muốn tạo ra những sản phẩm mới có ích từ những thứ đã bỏ đi. Tại Nigeria, việc tái chế rác thải vẫn chưa được xem trọng. Những đống rác lớn nằm ngổn ngang là hình ảnh thường thấy ở các ngôi làng, thị trấn, thành phố của quốc gia này. Người dân thường xử lý rác thải bằng cách đốt. Trước thực trạng đó, nhà máy Freetown đã tận dụng nguồn nhân lực có sẵn. Họ thuê những người dân địa phương thu lượm lớp xe cũ từ các bãi rác. Với mỗi lớp xe, người dân sẽ nhận lại trung bình khoảng 0,2 đô la Mỹ. Bắt đầu hoạt động từ năm 2020. Freetown hoạt động với chỉ 4 thành viên, nhưng đến nay, nhà máy đã tạo việc làm cho gần 130 lao động, có thể tái chế hơn 100.000 lớp xe thành những sản phẩm khác nhau, từ gờ giảm tốc cho đến vật liệu lát sân chơi. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại FBNC Thế giới hôm nay. Còn Huy cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.